it. Okay. Oh, yummy! Chà, số con cả nhà thiếu dầu đâu người ta ăn người ta nhỉ. Cái này chưa cho bố một cái này đấy à?
Ừ. Vô. Đâu còn đây đấy. Ừ. Không. Con nói gì? Con nó phá nước rồi hả? Ừ? Này bố thấy con phá nước đó mà. Hả? Hiểu không? Sao cái bịch đâu câu của bố con ăn hết rồi phải không? Hả? Hiểu không? Nên tắm rồi con đập quần áo ra đây hả? Hả? Mặc quần áo đây hả? Ừ? Nó bìm ở đâu? Sao con lấy quần áo không lấy bìm? Ừ? Không lấy bìm thì te dâm rồi không? Đấy. Cô nói này, cả cái bịch rau câu như thế mà con để lại có bố một cái thôi à? Hả? Con mang đâu hết rồi? Ăn hết rồi à? Sao để được bố có một cái vậy? Thế có hai cái rau câu cái này bố ở đây đâu? Ừ? Đâu rồi? Hai cái rau câu đây đâu rồi? Con này ăn rồi à? Ừ? Ừ? Sao? Hai cái rau câu của bố đây con đi lấy đâu rồi? Rồi con đem quần áo ra đấy thì đem quần áo nó không có bìm. Ừ? Bây giờ để mặc quần áo cho nào. Rồi, có thấy không? Rồi. Thấy cái này. Đúng, sai đó. Sai đó. Ở đây. Rồi. Bây giờ con đi lấy bìm cho bố này. Nhá. Lấy bìm cho bố. Rồi, quá. Đâu rồi nhau? Con lấy bìm đấy hả? Cái con đấy. Giỏi quá. Ủa, có gì đây? Wow. Ủa sao? Wow. Ủa đây nữa. Kêu để dành cho bố hả? Hả? Kêu lấy ra cho bố hả? Giỏi thế. Ừ? Chà. Còn để dành cho bố hai cái này nè. Rồi. Móc bìm xong này. Móc bìm này ra. Móc bìm. Móc bìm một tay dâm bây giờ. Tay dâm tuyệt thế. Đây con này. Ồ, đẹp quá này. Giờ bố bọc cho con ăn nhá. Coi. Coi chỗ này. Ngon thế. Hay đi kêu ăn như thế. Con ở đây nhá. Bố lấy sữa cho con uống nghe chưa? Rồi là bố lấy sữa uống nhá. Xong chưa? Ô. Lần sau mà con muốn ăn rau câu thì nói bố nghe chưa? Thấy chưa? Muốn ăn gì thì nói bố nhé. Thấy chưa con? Không thể đem đi phá thì giấu như thế nhá. Của con cả mà, ai ăn con đâu, có gì giấu. Còn quá. Okay.